Chào anh chị em, mình là kiến trúc sư Nguyễn Hiếu. Hôm nay xin được giới thiệu với các bạn công trình nhà ở gia đình mình thiết kế cho bạn Huy ở thành phố biển Vũng Tàu. Như một số clip trước thì mình có giới thiệu mình ở Tuyên Quang và cách Vũng Tàu cũng hơn nửa chiều dài đất nước. Thì theo mình khoảng cách không phải là vấn đề quá quan trọng mà cái quan trọng ở đây là cái tinh thần làm việc. Thì qua trao đổi với bạn Huy thì bạn Huy muốn thiết kế công trình với những công năng chính, đấy là sân ô tô, 3 phòng ngủ, có một phòng thờ ở trên tầng 3, một kho để đồ. Phòng khách thì có giếng trời tiểu cảnh và với tiêu chí là nhà phải thông thoáng và thiết kế theo phương án là lệch tầng, mặt trước là dạng mái Thái. Diện tích đất bạn gửi cho mình có chiều rộng là 5 mét nhân với chiều sâu là gần 20 mét. Bạn có lập thêm một nhóm Zalo nữa có 3 thành viên, đấy là bạn, vợ bạn và mình. Thì công việc chính ở đây là mình sẽ lên phương án mặt bằng 2D để bạn và vợ bạn thống nhất được phương án. Sau khi mà thống nhất được phương án 2D thì mình mới triển khai công việc, đó là lên phương án 3D. Bạn có quay hiện trạng khu đất nhà bạn và gửi cho mình. Phố đã lên đèn, quá đẹp. Khu đông dân cư, đây, khu nhà này là nhà bạn sẽ dự kiến xây. Phương án 2D thống nhất được với bạn ngày 17 tháng 4. Đó là mặt bằng tầng 1 mình sẽ để gara ở phía trước với chiều rộng và với chiều sâu là 5,9 m. Tiếp đến là không gian phòng khách có chiều sâu là gần 5,6 m và khu vực cầu thang để gọn sang một bên. Không gian bếp và vệ sinh ở phía cuối cùng. Vệ sinh thì chỉ có một xí thôi. Và mặt trước sẽ là sân rửa thông với giếng trời. Còn lên tầng 2 thì mặt lệch tầng phía sau sẽ là một phòng ngủ có vệ sinh khép kín, có diện tích là 18 m². Có 2 cửa sổ, một cửa sổ nhìn ra khu vực giếng trời chỗ ô cầu thang và một cửa sổ nhìn sang khu vực giếng trời phía sau nhà. Mặt trước sẽ là phòng ngủ master, có diện tích là 29,5 m. Diện tích này là đã bao gồm cả vệ sinh. Thì vệ sinh mình đẩy sang khu vực phía gần cầu thang, như vậy phòng ngủ sẽ rất là vuông vắn và rộng. Mặt ngoài sẽ là ban công trồng cây xanh. Còn lên mặt bằng tầng 3, phòng ngủ phía sau có công năng như phòng ngủ ở dưới tầng dưới. Phía trước sẽ có một vệ sinh chung và một phòng ngủ có diện tích 13,5 m². Phía ngoài cùng là phòng thờ có một ban công nho nhỏ. Sẽ còn một mặt bằng nữa là mặt bằng tầng tum. Tuy nhiên mặt bằng tầng tum thì với công năng như yêu cầu của bạn thì chỉ có một kho nho nhỏ để máy giặt, máy sấy và một sân phơi thôi. Sau khi đã thống nhất được phương án 2D với bạn thì mình đã lên phương án 3D. Phối cảnh công trình theo đúng như ý chỉ của vợ bạn, theo kiểu mái Thái tân cổ điển mà lại vẫn hiện đại trẻ trung. Không biết là vợ bạn với bạn có chim ưng không, nhưng mà mình thấy rất đẹp. Tất nhiên rồi, mình vẽ mà quá là đẹp luôn. Màu nền phớt tím của CX8, còn mặt phía trước, phần mái vòm và ban công sẽ là sơn màu trắng tinh. Còn đi vào công năng tầng 1, phía ngoài cùng sẽ là gara. Gara rất rộng, có chiều sâu lên đến gần 6 mét. Vách kính ngăn giữa gara và phòng khách thì mình sẽ làm rộng nhất có thể, để có thể lấy sáng cũng như là lấy gió từ ngoài vào. Phía gần cửa, phía đối diện sẽ là một bồn cây nho nhỏ, và nếu mà vẽ chính xác hơn thì mình sẽ phải thêm một tủ giày ở vị trí này. Cửa thì mình sẽ chia 2 cửa, một cửa quấn và một cửa có chiều rộng 1 mét là cửa đi.
Thì như vậy theo mình sẽ thuận tiện hơn. Không gian bên trong nhà thì phía ngoài là phòng khách có chiều rộng, có chiều sâu cũng đến 5,6 mét. Cầu thang mình sẽ để gọn sang một bên. Dưới gầm cầu thang thì thiết kế thêm một kho để đồ nho nhỏ. Nhà mà có đẹp được thì không gian kho cũng rất quan trọng. Phía cuối cùng là khu bếp và vị trí bàn ăn, diện tích bếp rất rộng. Khu vệ sinh thì mình làm nho nhỏ thôi, chỉ có một xí, và phía ngoài sẽ là sân rửa thông lên với giếng trời. Lên mặt bằng tầng 2 phía sau sẽ là một phòng ngủ có diện tích là 18 mét vuông. Có vệ sinh khép kín và vệ sinh thì cũng được thoát mùi ra ô giếng trời phía sau. Còn phòng ngủ trước là phòng ngủ master có vệ sinh riêng. Vệ sinh thì mình đẩy ra khu vực cầu thang nên là phòng ngủ sẽ rất rộng và có một ban công riêng nữa. Mình có ý tưởng như này thì bạn có thể kê giường ở phía giữa phòng. Thì như vậy khi mà vợ có đuổi bạn chạy vòng quanh giường thì hàng xóm có thấy thì cũng không biết là đứa nào đuổi đứa nào. Đấy là kinh nghiệm của bản thân mình thôi, thì bạn có thể áp dụng hoặc không. Còn lên mặt bằng tầng 3, phía sau sẽ là một phòng ngủ có công năng như phòng ngủ ở dưới tầng dưới, còn mặt trước là một vệ sinh chung và một phòng ngủ có diện tích 13,5 mét vuông. Còn mặt ngoài cùng là phòng thờ. Mình làm một vệ sinh chung như này bởi vì không gian phòng thờ cũng như là không gian ban công rồi bạn còn phải lên tầng trên nữa thì có một vệ sinh chung để dùng cho tiện cũng rất là hợp lý. Lên mặt bằng tum, phía bên này là không gian kho để máy sấy và máy giặt. Phía mặt bên cạnh là sân thoáng nho nhỏ. Theo mình vách kính mà ngăn giữa kho và khu vực sân phía ngoài bạn mở rộng hết cỡ để có thể lấy được nắng cũng như là gió vào khu vực kho. Còn phía trên tum thì tất nhiên rồi, bạn sẽ để tách nước và có thể lắp thêm được pin năng lượng mặt trời, cũng rất hợp lý. Mặt cắt qua công trình. Tầng 1 thì như thống nhất với bạn, mình sẽ làm chiều cao là 4,2 mét. Còn phía sau khu vực bếp đây sẽ có chiều cao là 3 mét. Còn các phòng ngủ ở phía tầng trên, mình sẽ làm chiều cao là 3,9 mét. Như bạn thấy ở đây thì có một cái ô thoáng để lên khu vực sân phía trước. Trên đây là phương án thiết kế nhà bạn Huy Vũng Tàu. Anh chị em có ý tưởng độc lạ cứ để lại bình luận ở phía bên dưới. Các bạn nhớ đăng ký kênh thì như vậy mình sẽ có thật nhiều động lực để có thể sáng tác những công trình sắp tới. Xin cảm ơn và hẹn gặp lại các bạn.